Sau khi mà ngắm cái cánh đồng điện gió xong á thì mình quay lại thành phố Bạc Liêu để mà ăn món bún bò cay. Bún bò cay đây rất là nổi tiếng. Cái tô không cay thì chị sẽ không có lấy cái phần mà nước màu ớt ở phía trên. Đây, chị lấy cái phần nước trong ở dưới thôi. Bắp bò này, có cả gân nữa. Có cả gân bò, nạm bò, có rất là nhiều thứ. Thì bạn nào ăn cái phần nào thì kêu phần đó. Một tô như vậy là 35.000, là tô bình thường. Được khoảng 4 cục. 4 cục nạm bò khá là bự, cục nào cục nấy cũng rất là chất lượng nha. Rất là thơm mùi sa tế và có một chút xíu mùi sả, cũng như là mình nghe có hương hồi và quế trong này nữa. Khi mà ăn thì sẽ chấm cái bò này chung với lại cái muối ớt chanh này. Ớt này, muối này là muối hột của Bạc Liêu đâm ra. Và đây là ngò gai và rau quế. Nếu mà bạn nào muốn ăn cho no thêm thì có thể bẻ thêm quẩy vào. Bắp bò này, có cả gân nữa. Có cả gân bò, nạm bò, có rất là nhiều thứ. Thì bạn nào ăn cái phần nào thì kêu phần đó. Một tô như vậy là 35.000, là tô bình thường. Được khoảng 4 cục. 4 cục nạm bò khá là bự, cục nào cục nấy cũng rất là chất lượng nha. Đấy, và mình sẽ bỏ các loại rau vào trong này. Chắc cái loại rau ăn cùng thì khá giống với bò kho ha. Rồi sẽ trộn lên và ăn thử miếng đầu tiên. Mình rất là thích ăn rau quế. Nóng quá. Cái cảm giác đầu tiên á là nó rất là cay. Cái vị cay nồng của lại sa tế nè, và có một ít xíu mùi sả. Ở đây thì mình thấy á, có rất là nhiều người kêu cái phần này nhưng mà không cay. Nên bạn nào không ăn cay được thì mình nghĩ là nên kêu không cay, tại vì cái này nó cay cũng tương đương với lại mì cay cấp độ 3, 4 gì ở Sài Gòn. Cái vị cay của nó đến từ cái dầu ớt ở phía trên mặt á. Bạn thấy nè, cái phần màu đỏ đỏ ván này nè là cái lớp dầu ớt mà nó gây ra cái vị cay chính của cái món này. Ở đây thì mình thấy chủ quán cho khoảng 4-5 viên thịt bò. Mình sẽ ăn thử nha. Cái phần nạm bò á, được hầm rất là vừa phải, không quá mềm nhưng mà nó cũng không có quá dai. Nó vẫn còn cái độ ngọt và cái độ sần sật đặc trưng để mình chấm chung với lại muối ớt chanh á. Cái vị chua chua cay cay của muối ớt chanh nó rất là thích hợp với lại thịt bò. Và cái muối này là muối hột được lấy từ biển Bạc Liêu, xong rồi họ sẽ đâm ra với lại ớt tươi. Cái mùi của quế và cái ngò gai nó sẽ làm cho mình liên tưởng tới lại món bò kho á. Nhưng mà vị cái này nó sẽ khác bò kho. Nó sẽ nồng vị ớt hơn và thơm cái mùi sa tế cũng như là mùi sả hơn. Trong đây mình có nghe thấy một xíu mùi gì đó của hồi và quế nữa. Món này hồi xưa khi mà người ta làm ra là mục đích là để giải cảm nè, giải rượu nè. Nhưng mà dần dần thì nó lại phù hợp với lại khẩu vị của người dân Bạc Liêu, cho nên bây giờ nó trở nên rất là phổ biến. Và thường người ta chỉ bán món này vào buổi sáng thôi, tầm khoảng 9 giờ đã hết rồi. Cho nên bạn nào muốn ăn món này thì nên dậy sớm một xíu. Với lại mình nghĩ món này mà buổi trưa ăn sẽ rất là cực hình đó, tại vì nó khá là nóng và cay. Bạn nào muốn ăn no cho chắc bụng hơn, hay bẻ quẩy vào bỏ chung nữa. Bây giờ thì chắc là mình sẽ ăn tiếp cái bữa sáng của mình đây, xong rồi sẽ đi tham quan một vòng thành phố Bạc Liêu, những cái địa điểm du lịch ở đây nữa. Nghĩ ha. Sau khi mà ăn xong món bún bò cay tét khói thì bây giờ mình đang đến tham quan nhà của công tử Bạc Liêu. Công tử Bạc Liêu là một trong những nhân vật rất là nổi tiếng ở miền Tây. Đây là vé vào tham quan nhà của công tử Bạc Liêu là 20.000 đồng một vé, người lớn, trẻ em là 10.000 đồng. Và mình sẽ đi vào trong kia. Đầu tiên khi mà từ cổng bước vào là sẽ thấy ngay chiếc xe hơi mà hồi xưa công tử Bạc Liêu hay dùng. Và vào trong đây mình sẽ thấy được cái bộ bàn ghế cẩm sa cừ, nhìn rất là đẹp và công phu. Hồi xưa mà đã có đèn chùm như vậy rồi hả? Sang chảnh với trời. Công tử Bạc Liêu còn được biết đến là một người giàu là một chuyện, nhưng mà ông rất là giỏi. Tại vì ông được đi Tây để mà học, thì lúc đó cái tư tưởng cũng thoáng hơn và cách tân hơn. Thì ổng nhờ cái sự phát triển của gia đình có sẵn nè, rồi sau đó là ổng có cả cái khả năng của bản thân nữa, nên ổng đưa cái doanh nghiệp, cái cơ ngơi của gia đình lên rất là cao.
Hồi đó ông còn tổ chức, hồi đó theo sách vở mình đọc được là ông còn tổ chức cả những cái cuộc thi hoa hậu, giống như là nhà tài trợ vàng, nhà tài trợ kim cương cho các cuộc thi hoa hậu miền Tây hồi xưa nữa. Nhưng mà có một cái điều là thường mấy cái bào hoa hậu á hậu đều vào tay ổng hết. Đấy, sau này thì con cái ổng thì không có giỏi với ổng nữa, và kiểu cũng ăn chơi cờ bạc nên gia sản từ từ bốc hơi và bán cho người khác hết. Dần dần thì mọi người thì mọi nơi ly tán hết, con cái mỗi người một phương. Mình thấy ở đây thì mấy cái chị hướng dẫn viên du lịch á cũng kể lại cho những cái người mà đi tham quan về cái việc mà những cái câu chuyện mà đồn thổi về cái việc mà ăn chơi trác tán của công tử Bạc Liêu. Nhưng mà lại quên mất đi một điều là công tử Bạc Liêu là một người rất là giỏi và rất là điềm đạm. Ổng làm ra được tiền và ổng biết cách xài tiền, và ổng rất là biết cách đối nhân xử thế nữa. Thường hay xóa nợ cho những cái người mà nghèo nè, hoặc là thường giúp đỡ những cái người gặp khó khăn nè. Đó, nghĩa là ăn chơi nhưng mà vẫn có tấm lòng nhân hậu. Nhưng mà đa phần những cái câu chuyện mà những cái người hướng dẫn viên du lịch kể ở đây là xoay quanh cái chuyện mà người ta đồn thổi không có thật. Những cái giai thoại về việc đốt tiền để mà soi bông tai, hoặc là đốt tiền nấu trứng, không có kiểm chứng. Cho nên mình thấy hơi tiếc là đã bỏ qua một cái mặt rất là tích cực của công tử Bạc Liêu. Trong nhà đa phần đều là đồ gỗ nè, và được cắm xà cừ rất là công phu. Xà cừ là cái mặt trong của con trai á, cái phần mà sáng nè, nó gần giống như là ngọc trai vậy đó. Cái vật liệu nó gần giống như vậy, và người ta sẽ khắc cái phần gỗ này cho nó sâu vào một xíu, rồi người ta khảm cái miếng xà cừ lên trên, rất là công phu. Những cái chén bát nè, những cái đồ gốm nhìn rất là đẹp. Bên cạnh đó thì còn có cả những cái vật dụng thời kiểu như là kiểu của phương Tây á, là tivi, rồi máy cassette, radio. Mọi người có thấy mặt mình đang bị sưng lên không? Là do từ cái lúc mà mình đi nhà công tử Bạc Liêu về á, là mình leo lên giường ngủ trưa từ 10 giờ mấy cho tới 1 giờ chiều luôn. Bây giờ là 1 giờ chiều nè. Đó, ngủ mấy tiếng đồng hồ ngủ quên mất. Rồi giờ mới đi ăn trưa. Cho nên thông cảm. Bây giờ mình đang ở quán lẩu mắm Hồng Gấm, một trong quán lẩu mắm rất là nổi tiếng ở Bạc Liêu, mà mình đang ở chỗ này là giống như là cái cơ sở đầu tiên. Còn một cơ sở nữa nằm gần trung tâm thành phố hơn. Thì buổi trưa lẩu mắm có hơi kỳ á, mà thôi tại vì ăn sớm như vậy nó sẽ đủ loại rau hơn. Còn ăn mà từ buổi tối hay là trễ thì quán sau có đầy đủ rau. Buổi tối thì quán sẽ bày những cái bàn ghế ra ngoài khoảng sân mà trước luôn, ăn nó mát mẻ hơn. Đấy, ở đó là chủ quán trồng rất nhiều cây bông giấy, cây hoa sứ ở đằng kia nữa. Thì bây giờ cái nồi lẩu mắm của mình đã được mang ra rồi. Đây là nồi lẩu mắm 170.000. Bạn nào mà đi 2 người hoặc là 3 người trở lên á thì có thể kêu cái nồi 200 hoặc 230. Nồi 200 thì nó sẽ nhiều thịt và nhiều loại cá hơn. 170.000 thì chỉ có một loại cá thôi, là cá ngát. Đây, có sẵn cá họ bỏ vào trong này rồi nè. Khoảng được 3-4 khứa cá gì đó. Bây giờ nóng quá. Đấy. Và có bạch tuộc, có nấm, có thịt ba rọi nè, rồi có đậu hũ. Chắc chắn lẩu mắm thì không thể nào thiếu được cái cà tím rồi. Để mình xem còn gì trong đây nữa không. Mình thấy có cả chả cá đó nè, da heo nè, tôm nè, rất là thơm mùi sả và thơm mùi mắm. Đây là gì đây? Đây là cái nồi cá. Thiệt ra ở đây còn có thêm cả bún nữa. Bạn nào ăn bún thì có thể kêu thêm một cái dĩa bún. Nhưng mà thường thì mình ăn lẩu mắm thì đa phần mình sẽ ăn cái rau để nhúng vào là chính, chứ mình ít khi mà ăn bún thêm lắm. Một nồi như vậy 2 người ăn đã rất là no rồi. Lẩu mắm thì được ăn chung với các loại rau, hái sau nhà nè, hoặc là hái trước nhà nè, hoặc là hái xung quanh nhà nè, hoặc là ra chợ mua cũng được. Và đặc biệt vào mùa nước nổi thì cái lẩu mắm lại càng phổ biến hơn, tại vì mùa nước nổi thì có nhiều cá nè, có nhiều mắm nè, và rau tự nhiên mọc dại cũng rất là nhiều. Cái sự hoành tráng nhất ở đây là rổ rau, các bạn thấy nhìn thấy nè, người nè, thử không? Thì cơ bản nhìn vào bạn sẽ thấy được bông súng nè. Rồi đây là năng bợp, một cái đặc sản của tỉnh Bạc Liêu. Còn đây là bồn bồn, đây là thân cây chuối bào, còn đây là cái bông chuối, bắp chuối bào, rau muống bào, rau nhút, rồi rau dừa này thì sang xốp và hơi chát. Từ từ nha. Có rau muống và các loại rau thơm nè, rồi rau má,
Xem ở dưới này còn gì không? Có hẹ, có kèo nèo, tai tượng. Cái này là rau mát. Thân nó sẽ xốp xốp và gần giống như là cây lục bình, cái đọt non lục bình vậy đó. Ăn cái này cũng khá là lạ. Đây còn có rau đắng cơm nữa nè, rau đắng lá nhỏ nè. Mình rất là thích ăn rau đắng này, nó sẽ giòn giòn. Còn gì nữa không? Còn gì nữa không? Một cái rổ rau rất là nhiều. Mình thấy dưới này rau nhút. Đấy, còn cái này là cần nước. Cần nước thì nó sẽ giòn giòn, xốp xốp và nó sẽ hơi hơi có cái mùi thơm đặc trưng của cái cọng cần nước. Rồi mình nói chuyện xàm quá. Đấy, bỏ vào trong đây lại. Thì thiệt ra lẩu mắm đặc sắc nhất là ở cái phần rau. Các bạn có thể thấy đa phần ở đây là rau đều có thể ăn sống được, và mình chỉ cần nhúng vào rồi mình ăn được liền luôn, không có cần phải để lâu giống như những cái loại lẩu khác. Gắp cá ra ngoài trước, chứ để cá lâu trong này thì quậy nó quậy luôn, nó dễ bị nát. Cá này là cá ngát. Bạn nào mà kêu phần 200.000 thì sẽ có nhiều loại cá hơn. Có cả cá ba sa, cá hú, cá lóc, còn có cả cá kèo và cá dứa nữa. Đối với mình thì lẩu mắm mấy cái phần cá, phần mổ với là phụ thôi. Nhúng rau ăn mới là chính. Có chả cá nữa nè. Bây giờ thì mình sẽ nhúng rau nha. Cái rau mà mình thích ăn nhất trong đây là bồn bồn và năng bợp. Bồn bồn thì các bạn có thể rất là quen thuộc ở một trong những cái đặc sản của Cà Mau. Nhưng còn năng bợp, loại rau gần đây mới nổi tiếng thôi, gần đây thì mới được nhiều người biết đến. Nó sẽ, cái thân nó sẽ gần giống như cây sậy nè. Thì thường người ta gọi là năng bợp tại vì nó là cây năng, nhưng mà gõ vào kêu bợp bợp thì gọi là năng bợp. Nó còn một loại nữa là năng kim nữa. Năng kim thì cái thân nó nhỏ hơn nên ít khi được trồng để mà làm rau. Cái này được gọi là cái phần ngó, giống như phần cổ hủ của cây năng rồi đó, là cái phần non nhất của cây năng. Xong rồi người dân sẽ dùng cái này để mà ăn giống như các loại rau, để nhúng lẩu, để ăn với lẩu mắm, để ăn mắm kho, ăn sống, hay là có thể xào tỏi để ăn rất là ngon. Rồi mình sẽ nhúng trước cái loại cái năng bợp này nha. Cái này thiệt ra ăn sống cũng được, rất là giòn và mềm. Nhúng chung với một ít cây chuối bào. Ăn tới đâu nhúng tới đó thôi. Đây, bỏ vào trong đây. Đấy. Hỏi cho nó bớt nóng một xíu. Cái năng bợp nó sẽ giòn giòn và xốp xốp. Còn cái thân cây chuối bào nè thì nó kiểu sồn sột và hơi có vị chát nhẹ. Thường á, cây chuối bào mà cây chuối còn non thì con người mình có thể ăn được, nhưng mà những cái cây chuối lớn á thì lúc nhỏ dưới quê mình có nuôi dê á, cho nên thường mang đi hái lấy những cây chuối lớn nó về để bào ra để cho dê ăn. Nên tự nhiên mình ăn mấy món này mình nhớ lại mấy con dê hồi xưa quá. Còn đây là bồn bồn. Bồn bồn là một trong những cái loại rau mà mình thích nhất. Phải nói là thích nhất trong tất cả các loại rau của miền Tây luôn á. Tại vì bản chất nó rất là ngon. Nó vừa giòn, vừa thơm, lại có hơi cái vị ngọt ngọt, bùi bùi. Cái này cũng chỉ cần nhúng qua thôi là ăn được. Và đây là bông súng nữa nè. Bông súng, bông súng, bông súng. Rồi bây giờ mình sẽ đếm nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Xong rồi mình sẽ trở lại. Đây là cái nguyên tắc của mình đặt ra. Mình lại đếm tiếp. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Xong rồi mình sẽ vớt ra ngoài. Đấy. Hấp dẫn quá. Thường á, lẩu mắm người ta sẽ nấu từ mắm cá linh nè, hoặc có pha một ít mắm bò hóc, tùy vào cái tỉnh, tùy vào gia đình, tùy vào vùng miền mà họ có thể pha thêm nhiều cái loại mắm khác nhau. Rồi bây giờ mình ăn thử một miếng bồn bồn nha. Bồn bồn rất là giòn. Vị của nó thì giống như là vị của cổ hủ dừa, lai lai với vị của măng, nhưng mà nó không hề đắng, nó sẽ hơi ngọt ngọt và thơm mùi măng. Bồn bồn ở đây họ để luôn cả cái phần lá trên này nè, cái phần lá này nó sẽ hơi dai. Còn một số nơi mình ăn á, hoặc là ở Cà Mau á, thì thường họ sẽ bỏ luôn cái phần lá xanh này. Cái lá xanh này thì nó sẽ hơi dai và nó không được giòn cho lắm. Ngon quá. Còn đây là bông súng. Bông súng thì mình chỉ cần nhúng sơ mình đã có thể ăn được rồi. Ui, nhiều loại rau quá. Một loại rau khác mà mình muốn giới thiệu mọi người là rau dừa. Đây, rau dừa và rau mát.
Rau mát này thì sẽ gần giống như là thân của cái đọt của cây lục bình vậy đó. Nó sẽ xốp xốp. Đấy, và nó bọng ở phía trong. Ăn nó sẽ y chang như lục bình luôn, không khác gì cả. Chỉ khác cái tên thôi. Còn rau dừa này thì là một trong những cái loại rau mà mẹ mình rất là thích. Tại vì nó hơi có vị chát chát và có vị thuốc trong này nữa. Đấy. Những cái loại rau này cũng bỏ vào nhúng mà đếm từ 1 đến 6 rồi có thể lấy ra được rồi. Đếm nha. 1. Mình định đếm nhưng mà mình sợ mọi người nhìn phía sau nhìn mình là tưởng mình bị khùng nữa. Thôi cứ đếm trong đầu từ 1 đến 6 xong rồi trở lại. Lại đếm tiếp trong đầu từ 1 đến 6 tiếp. Gấp ra ngoài này. Rau dừa thì nó sẽ hơi có vị chát nhẹ nhẹ và hơi có vị nhẫn. Còn cái rau mát nè, đi chang cây lục bình, nó sẽ xốp. Nó gần giống như là cây môn hay cây bạc hà của mình vậy á, nhưng nó sẽ có cái vị gọi là sao ta, miền Tây mình hay dùng từ là sẫm á, có nghĩa là nó hơi giống như là có một ít nhựa nó động vào lưỡi của mình vậy đó. Ở đây còn có cả tôm nè, mình lấy một ít tôm nè. Trong lẩu mắm thì không thể nào thiếu được cái cà tím. Mình không phải đậu hũ gì lắm, có cả mực nè và tuột nè, nấm. À nãy giờ quên thử cái nước lẩu mắm mất tiêu rồi. Cái nước lẩu mắm ở đây thì nó sẽ hơi mặn một xíu. Tại vì đây là cái vị mặn đặc trưng của mắm nè. Và thật sự rất là khó để biết trong đây họ dùng mắm gì. Tại vì thường lẩu mắm họ sẽ dùng mắm cá linh nè, nhưng mà họ sẽ pha một chút trong đó có thể mắm bò hóc, mắm cá sặc, mắm cá lóc gì đó tùy vào cái công thức gia truyền của họ. Cho nên nó sẽ tạo ra một cái mùi mắm. Mỗi tiệm, mỗi nơi lại có một cái mùi lẩu mắm rất là đặc trưng khác nhau. Nó hơi mặn như vậy thì các bạn nhúng vào rau á, thì cái rau nó vừa dính cái nước lẩu, nó sẽ vừa phải. Và một trong những thứ không thể thiếu trong nồi lẩu mắm đó là thịt ba rọi. Thịt ba rọi có mỡ có thịt, ăn lẩu mắm mới ngon nha. Chứ còn mà thịt nạc thì không ngon lắm đâu. Mình sẽ kèm một ít thịt ba rọi chung với lại bông súng và rau mát nè. Đấy, có thịt có rau như vậy ăn nó mới ngon. Cái thịt rất là béo mềm. Và họ đã ướp sẵn ở ngoài đó, cho nên miếng thịt nó khá là thơm. Đây qua tôm nè. Cái lẩu mắm quan trọng nhất là cái rau ăn kèm và cái nước lẩu mắm. Cho nên những cái phần khác nó giống như chỉ là phụ họa thêm sau này thôi. Chứ hồi xưa ăn lẩu mắm thì chỉ cần mua cái bịch mắm cá linh về xong rồi nấu rã ra rồi bỏ cái cà tím vào, xong rồi bỏ miếng thịt ba rọi vào, xong rồi nhúng rau ăn thôi. Bây giờ chắc là mình sẽ ăn tiếp cái phần lẩu mắm của mình đây. Xong rồi mình sẽ đi tham quan vòng vòng thành phố Bạc Liêu. Trời cũng đang chuyển mưa, hy vọng là không mưa để mà mình còn đi chơi nữa, chứ không mưa vậy chắc là mình sẽ về khách sạn để mình ngủ tiếp. Rồi mấy cái mắm này rất là thu hút mấy con quỷ đó. Vậy nha, ăn tiếp cái đã. Ui thơm quá. Mình đang ở cây xoài cổ thụ, một trong những cái cây di sản của Việt Nam mình. Thì các bạn đã thấy là cái thân cây rất là to và người dân có lập một cái bàn thờ ngay dưới gốc cây. Đấy, cái tán cây to lắm, từ mấy bên đây dọc qua tới sát bên đây luôn. Cây xoài này theo mình được biết là 340 mấy tuổi rồi. Chu vi là 6,05 m, đường kính là gần 2 m, chiều cao là khoảng 15 m. Thì mình thấy là Bạc Liêu có rất là nhiều người Hoa có một cái câu mà các bạn hay nghe là Bạc Liêu là xứ cơ cầu dưới sông Cá Chốt trên bờ Tiều Châu. Tiều Châu ở đây là ý là kể chỉ những người gốc Hoa hồi xưa. Cái thời nhà Minh á, khi mà không phục cái chính quyền của nhà Thanh
thì người ta mới lại đi từ Trung Quốc sang cái miền Tây Nam Bộ này để mà định cư sinh sống ở đây, tầm khoảng hơn 300 năm trước rồi. Thì thời đó người ta định cư, người ta đã thấy cây xoài lớn này hơn một người ôm rồi. Ở đây thì là vùng biển nước mặn quanh năm, nhưng ở dưới gốc cây xoài lại có mạch nước ngọt ngầm giúp cây xoài xanh tốt quanh năm. Nên người dân ở đây cũng đào một cái hố để lấy nước ngọt sinh hoạt. Ở đây còn ghi nữa là có một con hổ được người dân tôn là thần hổ. Cứ đến 28 tháng 7 âm lịch hàng năm thì người dân sẽ cúng cho con hổ này một con heo sống ở gần gốc xoài để cầu sự bình an. Bây giờ thì chắc là mình sẽ đi ra ngoài cánh đồng điện gió phía bên kia. Cánh đồng điện gió là một trong những điểm tham quan mới nổi gần đây của Bạc Liêu, và cái thời điểm thích hợp nhất trong ngày mà để các bạn đến tham quan là tầm khoảng chiều bây giờ, tầm 3, 4, 5 giờ chiều. Lúc đó thì nắng vừa phải thì các bạn có thể được chụp hình rất là đẹp, hoặc là sáng sớm tầm 7, 8, 9 giờ sáng. 7 giờ sáng họ sẽ bắt đầu bán vé. Đó là hai cái thời điểm tốt nhất để mà mình có thể ra tham quan cánh đồng điện gió Bạc Liêu. Ở đó có cả gần mấy chục cây, cả trăm cái cây quạt gió rất là đẹp. Giờ mình sẽ đi qua đó, gần đây thôi, cách khoảng tầm vài trăm mét vậy nha. Mình vừa mới ra qua khỏi cái cổng soát vé. Vé ở đây là 20.000 đồng cho người lớn và 10.000 đồng cho trẻ em dưới 1m3. Đấy. Thì tầm chiều hôm nay là ngày cuối tuần nên cũng khá đông người ra đây tham quan và chụp hình sống ảo. Mình cũng là một trong số đó. Buổi sáng chụp hình sẽ đẹp hơn nha. Buổi sáng thì mọi người có thể thấy là từ đây nhìn xuống phía dưới đây nó sẽ là nguyên cái cánh đồng trải dài và ánh sáng nó không có bị ngược sáng á, cho nên nhìn sẽ sáng sủa hơn. Còn bây giờ là buổi chiều nè, mặt trời phía bên đây nên buổi chiều khi mà chụp hình các bạn sẽ bị ngược sáng. Tóc mình bây giờ là đã thành một cái style mới luôn rồi. Bây giờ nó cứ bay tứ tung, mình không kiểm soát được nữa. Chính xác là ở đây có 62 cái tua bin gió như vậy, và mỗi cái tua bin sẽ cao khoảng 80 m. Và người ta còn có ý định xây thêm những cái tua bin khác nữa. Để các bạn có thể nhìn thấy cả một cánh đồng bao la. Và khi mà đứng giữa cái không gian như vậy, cảm giác giống như mình đang đứng ở một cái nơi nào đó, một cái nơi gọi là viễn tưởng hoặc ở nước ngoài. Và đây là một trong 3 nơi mà có cánh đồng điện gió rộng lớn ở Việt Nam. Hai cái cánh đồng điện gió còn lại á, là một cái thì ở Tuy Phong, còn một cái ở đảo Phú Quý thì phải. Cả hai đều ở Bình Thuận hết. Ôi gió lớn quá. Bây giờ thì bắt đầu phía sau lưng các bạn có thể thấy là trời bắt đầu lặn rồi. Bây giờ thì cũng đã hoàng hôn rồi. Mình sẽ đi về lại trung tâm thành phố Bạc Liêu. Trên đường về sẽ có một cái tiệm bán bánh xèo rất là ngon. Cái cách làm bánh xèo của họ cũng sẽ khác, là họ sẽ đổ thịt cho nó dính vào trong cái vỏ bánh xèo luôn. Đấy, giờ đói bụng rồi. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.